nhớ rằng sai chủ nhật chỉ có tiếng cha chăm họ thì chuột nhớ tàu vào tàu chơi nu nói ya nu Thursday là ya lu Ali thì trâu xong ở phần này của chị trong xe tàu tuần chi này trâu số hoa chuột nó nên sĩ thả đua hay tiệt nu nó nhớ tàu luôn trong Minneapolis mua cái lon tròn nên sĩ做路做 homelessness here lu hong kan lu chơi wa lu hu Office of Police Conduct Review nhớ rằng số hoa chuột nó qua tàu qua chữ sang itu ya Enrique itu ya Russell Enrique nhớ rằng how regulatory service họ và Russell này nhớ là họ Office of Police Conduct Review, ở đó là có đó họ chỉ sang những số hội chúa, tụi mua Naomi tụi tài liệu đó bên những số hội chúa này chỉ có tên trái ya, tên chỉ tông cho bê sĩ thà, số hội chúa chỉ tài liệu số hội chúa nó thì chú trọng là nó bê sĩ thà, chân chân hành cho hạt tiền, ý cho cái cho nhẹ homeless này, cho nên chỉ mua vào chỉ nhỏ này, luôn trong Minneapolis cho cái ba chỗ trong này chả, họ thì nhớ là họ lúc chờ họ lử, của Police Conduct Review này, thì giờ đó chỉ thì你话有八头到那边比生，你这个等于讲人家拢明年不是上家，你叫你要自己个拢没话买个，成日我考虑人家拢Minneapolis，路车我考虑话 Neighborhood Community Relations Department，我都设计比较懵不啦，呀啦，他们这个人，呀啦好，路车我考虑，这种事到，只呢就是我就话弄喏，路阿里地找阿旁那个只喏，我都说当的多要找一二八二下二一八顺。找一二八二下二一八顺下的，路是必须谈喏，你莫路怒撒帮子一天。họ mua lì nhà nu chỉ hay để chuột chuột đó họ biết sự thản nu nào chỉ chuột nhà lu nu tàu chuột ra chuột nhà họ luôn trong Minneapolis nehu đó tàu iang cầu lina. Welcome to Enrique and Russell from the Office of Police Conduct Review and Regulatory Service. Enrique, thank you so much for taking your time to be with us. And Russell, again, thank you so much for being with us. And also Naomi, Sister Naomi, for being with us each and every time that we have a show and we requested your service. You're always here. Thank you so much. 我种到这里出来做多呢 ，OK？ 比有去比考试他做下的，努那呢，好ที่一般是谈到我 Enrique 做的 regulatory service 做下的，轮中 Minneapolis 要给我把项目到注意，做叫能期末就让期末发布这，比以前梦还是老多的，让他错了呀，让期末发布这呢，你哈。用的家那一个，别特是他们这些的那叫鸟鸡对对啥胡的啥动作葫芦线那了到干的嘛胡了到呢。Enrique, please introduce yourself. Tell us about what you do and so to get our listener on air to know who you are. Enrique here be de có giao lưu到路面不是也来去的，có hay yang tiêu的，có别叫你这个等于站在社会上来的包的个样的。Absolutely. Thank you so much, Michael. My name is Enrique Velazquez. I'm the Director of Regulatory Services, and I've been in this role since October of 2023 and was honored that Mayor Fry nominated me for the appointment. I've been with the City of Minneapolis for coming up on 9 years. My first 3 years with Public Works, Surface Water and Sewer, and then the next 3 years in Community Planning and Economic Development, where I led the Business Licensing Unit, and then moved over into regulatory services, taking on the role of inspection services director, where I oversaw housing, fire inspections, commercial buildings, rental properties, and a variety of other activities before taking on this current role where a majority of the work is steeped in the city's response to unsheltered homelessness, among many other aspects of work, from animal care and control to traffic control to inspection services, and then community engagement. 我昨天有美国搞到了木匠古天的那个被我Enrique 天呀，我用写出来个的木匠古天还真的我亚当了古对的no我那么古还做那包的古对我好了拢中了不呢了能到呢安得上了天到就上单车只生出来呢个 public works 天古到我好了单车就要就上了木做背上这了个我的要做 director 要做木特区sai chùa真là khó cái nó cá hú thiên cái sau ba sau chơi nhá họ luôn trong mình là pin nó thiên chỉ là mùa rồi thì sau họ lựa chia cân gầu của nhà họ tuần nó chỉ là mùa
chứ hiểu cho cái nó cá hồ cú thia cho cái ở cho nên chọn thành ngồi chữ mua vào mua chế nhau là này giờ chị quý trong sẽ cần cầu của ta là mua lưu trong lý trả là mua hồ lử cho họ luôn trong là thia ấy của cho cái là mua chờ cú thia chị cú là muốn cho lời trái hiểu cho nó ở đây nó thia hay cho nó cho cái hay thì là mua thì traffic control thia nhau luôn trong là thia ấy cú trong sẽ cần cầu cái tàu chờ cú ta là một cổng này thia. Thank you, Enrique. Well, Joe, Enrique, much of your work lately has been around the city response to homelessness. We will talk about that, but can you help us understand the status of homelessness in the city of Minneapolis? What's going on? Can you share that with us? 就好例我讲，佢我老了要了我老了还做我给。问题给把脚着就能周末抽鸟周末话周末这抽鸟的是我得被他们引进到个他们之上我里这给我就能周末抽鸟呢周末话我这鸟啊抽鸟拢中没呢不是那大事呢你话容易讲 Yeah, thank you, Michael. The status of homelessness in Minneapolis, we can see, looking at the national landscape, that homelessness is on the rise. What we're seeing here in Minneapolis is homelessness is on the decline. Specifically, Hennepin County, we're seeing homelessness is on the decline, where it's about 27% less than its peak where it was in 2020. So substantial investments. We're taking an all hands on deck approach to solving this, because even one person living unsheltered is one person too many. And we're doing everything we can to find services, to offer services, to partner with other agencies, and just taking a collaborative approach to solving unsheltered homelessness specifically, and really focusing on what can we do upstream to prevent people from being displaced from their homes, providing fair and livable wage, providing enough education, and preventative measures to make sure that people are equipped to not fall victim to homelessness. Vì nó theo giờ thì biết mua cho nó mua hạ soi thì luôn trong nó thì luôn trong mình là bị nó mà giá ta lo nó mà cụ tư cụ xã hay đọc có bảo là hay thì chẳng nên một chữ mua vào mua chơi nhau nó chỉ tụi năm bữa nó nhưng tỷ rư là mua là hay chỉ với nên gọi cha thành phố đua lên là trong ấp hà nên gọi là nó chỉ khi tôi nói bảo thì tại sao nó nhớ luôn trong này bị thông là luôn dia té nó mà tống là cán tụi nó mà chẳng nên một chữ mua vào mua chơi tại tụi năm bữa như vậy là rư thì tại sao hay chứ sinh sắp lại cho họ bên luôn trong là bị nó mà hay đó có bảo thì tụi nó mới nói như bông cái rư lại thiệt nên là giờ thì bên lu chạy mua tận đây nó thì lúc họ phía chỉ xã gọi thì cho lại hay cho nên một chúng mua vai chơi nó còn lỡ mua ra cái ba thì bên cần tiền cho lỡ thì còn hồ lỡ thì là lụa lô là tôi lụa lô lỡ giờ tiền lỡ thì còn hồ nó thì sẽ lợi dụng thiệt thôi cái ba thì chả là một sâu bây giờ là mấy bên sừng thì ba rồi cho nên một chúng mua vào một chơi nhỏ nó thiệt thì rồi thì ít tu nhỏ hồ ít lúc chơi và lỡ mua cho cho nên một chúng mua vào một chơi sẽ chơi ít tu sẽ là gì đầu cha lại khó biết sao tao lại thiên là giờ chỉ biết xa công tiền cho tôi là tôi lùa lô là thì công hộ lô thiết sẽ giờ là ba tao đi chả là một sáu bây giờ là mấy bé sự nó và thiên là một ba là cho nó cái thiên là thiên cả và thiên là thì giờ rồi nó chỉ biết và thiết chỉ sẽ thì còn nói giờ khó rong là một sáu bây giờ là mấy bé sự thiên. Enrique, thank you so much. Help us understand what is the city of Minneapolis' role in helping to promote and maintain housing security. 他们是都必须录中 Minneapolis 呢，做落后路天呢，做给八角的呢，这个的呢价格，我说的莫话莫这，鸟一起做特生做的，真是有去莫话莫这有这样么，鸟家跳了，鸟都得快跳，引起莫跳鸟来了，录中 Minneapolis 呢，好我叫好路，贴切叫好路上加路线呢。Yeah, thank you, Michael. With respect to housing security, I recognize that historically there has been an underinvestment in affordable housing. And what we're seeing over the past 6 years is record investment in housing, affordable housing and deeply affordable housing, so that people have pathways to move from unsheltered homelessness into stable housing. So the role that the city plays in that is
working with developers, securing funding, and partnering to provide subsidies to allow those developers to create spaces so that people can have those pathways, not just to move in, but even recognize home ownership as a possible goal for themselves. With respect to the broader subject of homelessness, there are multiple different teams that are involved there. Within regulatory services, we have the homeless response team that does outreach to engage with unsheltered individuals, to offer services and supports, to help connect them with Hennepin County, which is the entity that's charged with the continuum of care. So they are the ones who are within this area are responsible for solving homelessness or helping people along the pathway to transition from homelessness to housed. Community planning and economic development plays a significant role with the funding, with working with community partners to provide access to shelter, emergency shelter, and deeply affordable housing projects as well. And then our partners in public works, solid waste and recycling, they have a clean city team that goes around the city to clean up refuse, and especially in encampments, they do a lot of cleanup work there on a regular basis to make sure that community livability is right there front and center, so that even when people are living outdoors, living unsheltered, that does not necessarily impact the surrounding communities and neighborhoods. So a lot of different facets to housing stability and moving from housing unstable to stable. Hay cho nó cho cái ba chỗ nhỏ bị luôn đâu nó cú sa hay tia chỉ sinh chấm lờ đâu nó đâu cho nên我只摸vào摸chơi nhau bị có là luôn nói như vậy họ chuyển kiến kinh cầu đi theo mấy cầu cho có là luôn nó bị giờ hạ sa thì kiến cử giá ta là我cho nên我lại hay vắt chơi này nó kỹ thôi là yo chỉ tao là một đôi tài chính nó thì kiến cử giá ta là bị cho một chơi yo cho nó nào mà vì thì vắt chơi nó nếu như họ thì nên yo chỉ tao vắt chơi vì vắt chơi kỹ rồi làนะจีเขาเนาะกูย่อเขาไปลุ้นละหลัวเลยเดี๋ยวไปลุ้นลู่เขาหรือจะลุ้นเจ้าหน้าอ้วนมาปีศาจมุนเทียเกกงเต็นถ้าจะนั่งอ้วนละมูว่าโอเจโลละมูเดียก็ถอดแล้วว่าโอเจโลละระยะเดียจะนั่งคอนแทคเตอร์เนาะแล้วจะมูว่าโอเจก็แล้วว่าโตจะว่าเจก็เพ่งยี่จะไปจะละไม่ไปสั่งเลยละมูอยู่ว่าโลเดียใจเนาะแล้วจะไปลุ้นเจ้าหน้ามาไปอยู่จุดตอละมูนเทียกงเต็นถ้าเราจะตุ้ลาตุ้ลัวละมูนเทียวันเทียเจก็อยากเพ่งยี่จะนั่งจิ้มว่ามุเจlà một đôi thì mỗi nông tư cả là vừa tàu va vừa tàu chế giả tung cái phê nhi thia là thể tàu nhỏ tàu là nói giờ chị bé lu học thia cho nên nó thọ bé luôn trong nó là một chế tàu va chế ở giả phê nhi thia giả vừa cho là mấy bé sinh tới vừa tàu thia là khó nhỏ tàu chị vừa là một chỉ tàu cả tàu ít là cả trong cho là vừa thia là một đó gọi là thể tàu cái vang cái chế thia rồi nó chị bé lu học thia kia bây lúc rảnh một lời giá tấn tê mà xa ô có vắt chê tao tung cái giá phê nhi cho là mấy bé sảnh cho nên ủa thở là chỉ mua vắt chê là một đợt thì là sau vắt sơ chê là giá thì là một yếu vài ở chế nhá học bên lúc trong nó thiệt thì còn nó yếu khó chỉnh chênh là một đợt cho là cho con hỏi trong này là tụ thiệt thì chỉ sinh nhau public works law là một đợt thì ở bên lúc có hỏi nhá bên lúc trong nó thiệt bên một cái công ty đó thiệt cứ vào thì chia thì tấn tê nó bé yếu tao trả lời bé lúc rảnh mua thiệt. Enrique, with regards to encampments, what goes into decisions to close them? Does it depend on whose property the encampments are on? Can you help us understand? Hai so cho what cho what cho chế cho nên cho nhỉ là nhau what bắt chừng bao nè. Cái gì chỉ share thì yêu muốn cho nó chua là yêu muốn cho nó xa một nhau là khó là yêu muốn là chỉ bu là nhau lên đầu là nó yêu cái gì chỉ share lo để lên từ. Vì bây giờ bây giờ thì giờ thì nhau là ít thôi nên cho là giờ ni thắt chào là giờ ni thắt chào là ni cho là giờ ni lúc parking lot là ni giờ tụ chỉ share lo là giờ tụ tiền tụ chỉ share thì chúng mình cho nên nó chế cái thắt đó mình chỉ cái tên trả cái biết được đó. Thank you, Michael. When it comes to encampments and the decision to close them, there's a lot of nuance there. Property ownership does play a role, whether it's on city-owned property, whether it's in the right-of-way,
whether it's on the county or another government agency's property, railroad, or even a private property owner's parcel. Each one of those has a slightly different way where we have to approach them. When it's another agency, we have to work hand in hand with that government agency and coordinate on a plan to move forward with closure. When it's on a private property or railroad property, we need to work in tandem with them to gain permission so that we can collaboratively identify a path forward to move forward with closure. And really, there's 4 criteria that we evaluate when we make that decision to close an encampment. Number 1 is, what's the public safety impact? Are there different crimes? Are there safety risks that are emerging because of the presence of the encampment and that's impacting community livability and just placing people at risk because of activities that come with people that are unsheltered and living in these encampments? This isn't to say that the people in the encampments themselves who are unsheltered are the ones who are creating the risks. It's other activities that show up after the fact, after people do occupy certain spaces. A second criteria we look at is health impacts. Are there minors present? Are there individuals who are elderly or who are disabled? Are there other health conditions present? What are the conditions surrounding that encampment with respect to air quality or water quality? So those are some health impacts that could impact whether we move forward with closure swiftly or whether there's opportunity to delay closure and reprioritize. The third is community livability. Does the presence of that encampment create a ripple effect within the neighborhood? This time of year, it's cold, so we do see quite a bit of propane tank usage, quite a few fires. All of that extends and has a ripple effect into the rest of the neighborhood. Are we seeing some impacts there from increased trash or increased thefts, which also touch back to public safety and other activities like that decrease the level of livability and safety for the neighbors surrounding an encampment? The fourth factor is an environmental impact. So looking at not just air quality, water quality, but also what are some of the surrounding neighbors? Are there schools nearby? Are there vulnerable adults or people who are transitioning out of homelessness or transitioning away from drug use, and they are in a treatment facility that's adjacent that could, because of the presence of the encampment and illicit activities that might take place on the encampment, could that impact that person's journey as they make a effort to escape? So we evaluate all those different factors and prioritize based off of what's the most pressing need and the most risk for not only the individuals in the encampments, but also the surrounding neighbors. 我哩呢天末到呀，我被觉得我松散，还是呢就发觉我了，有那种么觉呢，了么样一般地，哎被有了么松散，但是被有拖车，开车呢，那呀，天末那到呀，被有知道了么路，只还的开车呢，有样好隆重，了有的。他车呢也要直接直啊喽，直接直绕喽，了要了就 real bro 喽，了要的要一考啊，我一度能得我共啊了那要的，แต่อย่าrồi nó bị khó nó bây giờ chỉ số tiền một lúa thế sẽ bây giờ vô lịch ya thì ở có rong thế chứ sinh chấp là bây giờ chỉ đâu một sống sải thì cho nó ở cái mua cái bỏ xí cho cho là mấy bên sinh nhau ít bốn gì luôn là mua đó bây giờ đâu mua xã thì thầu cho sự sinh một tờ chỉ xí đó thầu bên năng nó là mua xí cũng ok chỉ hay tất cả lâu lấy nhau ổn định lâu giờ thì lấy giờ thì lúc sau tao là một cùng nhau ok nãy giờ thì cho nên nó vui giờ thì giờ bây giờ là mua sống sải thì là một trong cái nó mà là nó chỉ giờ cái nó có hậu cụ thì thế sẽ cho năng nữa nè của nhớ rồi thì bên năng nào lấy thì khó chơi nó nè cho mình nhuận tới bây giờ cho mình nhuận chỉ tôi mọi nhốt thành lộ là một rồi thì bây giờ là một sống sải thì chỗ khối chuan tới nè như rồi nó khó chơi nó thắt chơi nó được bây giờ khó rong lộ là một rồi thì cho đây là xí lộ là một rồi thì
thì bây giờ là một sống sạch thế sẽ bây giờ là một cái khỏi chơi nó lâu là giờ thì bây giờ thì tổ cho sẽ tận đây là yêu cha thì giờ rồi nó bây giờ chỉ tao mới cho là lưu thì là một đồng cái thiết bị tận đây nó thì bây giờ là một sống sạch thì uli nó nè chọn đang ý phân gì nó không nó nè là buổi cho lên nó là buổi xí lên nó thì là nó giờ giờ còn nói với họ bây giờ chỉ tao là một sống sạch là một chỗ nào lưu ấy propane lâu là một chỗ nào lưu chú tao là tao một chỉ cha lâu là một chỗ kinh lâu thì là một chỗ thì công án的他唱的这些部门能都杀都念，要那个唱的别的了只杀的了，容易那天了么着点给那么不那那些要了那我点就吃就吃，你那那公安的一般人的呢，对呀，容易那了么着给谁是说天。tôi muốn ăn đau giàu bây giờ là một sống sản xuất nó khá tiền chỉ nhau bây giờ là một cái gọi chờ nó là chỉ nhau thiên là nó chỉ đúng muốn ăn đau giàu bây giờ chỉ tao muốn cho là lưu thiên là nè. Thank you, Enrique. So, based on what you're sharing with us, where do we go from here as a city? Cho lý cho lu có thả cho bé số của chúng nó này, ta xin nó này, lu họ phía dùng một tầng tên này, bây giờ luôn trong những ba mươi lần bị sinh bé họ dùng một cho kiến thì là một ba lần dùng cái tầng tên nó. Thank you, Michael. Yeah, in short, we all care about the city, and we each have a responsibility to uphold the minimum housing standards that are allowed in Minneapolis, and just recognizing that an encampment in no way meets that minimum housing standard. So if we wouldn't accept that for ourselves, why would we accept that for our neighbors, for our family members, for our elders? So that it starts there. So as a city, we're going to keep on focusing on fentanyl and opioid use, recognizing that is a very slippery pathway that leads people into this path of homelessness and is very difficult for people to escape from. We're going to continue investing in deeply affordable housing. And as a city, we're going to continue to partner with other agencies and social service organizations to keep on going into every single one of these encampments to make sure that we help them find a pathway out for themselves and continue to build relationships, continue to be tenacious and show up every single day, because we never know in that specific moment when somebody's ready to say yes. So we need to be there every day to try and get them to a place where they are willing to say yes to housing, to say yes to shelter, to say yes to receiving that support. And until then, we're just going to keep working, because even one person is too many. 我哩呢，天还做呢，我在给了木晒去我天，做呢路中呢有一颗正经出来，你让的呢，不要知道么就了木啥了还点，可能呢的有都看见都知知呢了一点，的有都看见有都时知道啦，也有知道么路在呢，叫木路了都天些，我哩呢有都时知道，也路也时知道天呢那也可正经出来一可我被一点被的时知道天，有木还被真能。luôn từ sáng trâu lúc cho lâu lâu oli nó lúc tên là mấy bé sừng thiên lúc giờ chỉ tàu thiên là nó chị do bé luôn trong nói chị bé luôn rảnh mua thiên bé sẽ cái công ty thiên bé chú sinh sắp lời do bé sẽ là mù chứ giờ sẽ cái xin chỉ chua vợ nói nô là giờ ở buổi sẽ cái xin nó thiên họ chứng kiến sắp lời nhưng vì hai thiên sẽ cái cho nên chỉ mua và một chuyện nhỏ nó mà giờ lòn được sẽ cái xin chỉ chua thiên là nó chị còn nó giờ ít khó bé giờ là một sống sạch thiên bé giờ một cái công ty đó trong đó và chế thiên cả tàu và chế giờ tung cái pin gì cho bây giờ là mấy bé sinh thiên là một công ty cho lại thì công hậu là mua chuyên sinh rồi là giờ tiền cho social service agency thiên là một chỗ tên đó thiên hay xin là khỏi theo của cho nên chúng mua vào một chế nó là một công ủy ban nó là bây giờ chỉ tàu mua xe ba lời thơ lời thiên còn này khỏi chuyển tranh và bây giờ là một thơ lời hay giờ và thiết chế tiền mua ít nút tư rồi chỉ giờ nút nó lời và thiết chế tiền giống mua ít nút tư là giờ lệnh giải ra cái ba thiên là giờ chỉ xe bây giờ nhon đỡ thơ lời thiên ba lời cho cả hai đua thiên hai tiền ý tu sư để tu mua hai tiền đầu thông lời thiên là đã chỉ xã có một cái công ty đó con nó thiên bây giờ thơ lời thiên và thiết chế xe thì con nó giờ khó bây giờ là một thơ tao lời có lời trị ra cái nó thiên. Thank you so much, Enrique, for taking your time
to come and join us on Mon Radio. Feel free to stay with us. But, again, thank you so much for you and your whole team for serving all of the residents in the city of Minneapolis. We're coming right back after this short break, about 5 minutes, and then we will continue this show with our next guest, Russell, from the Office of Police Conduct Review in about 5 minutes. 我中了到了 Enrique 个情况是要多少说，我中了到了必须他，就比较我给我把就到就听讲讲龙中 Minneapolis 的，我做了搞的个把天的，一边必须了，别边那天弄一下说他并不大个是谈着 Russell 你到 Office of Police Conduct Review， 一边里去那天并不大个老，你这个听讲草木的呢，到必须了。真要走路这梦要手中，路这所胸光龙要不安中，包也老老肉真的多久，你是我柴头知道干了，三座马家有容些我落，这要懂得我要做年主，被我心冷点的记录送的。啥子嘛，我照顾，有点我有点孤单，不得着那我，不这我能懂，有点我，不这我能。人要做东龙兄龙东人，要做东要不真真人，寂寞非法寂寞那爸爸，阿连接是寂寞的孤单，后来那家中周肉我落，被不一战争功的杂物，我就靠总叫把不这。啥子man有路能靠真，有点不一，有点孤单，啥说的我，这帮朋友，有点孤单，啥说的我，这帮朋友。Don't see. nhớ rằng là cái tiếng trả tất cả sĩ thản nó này số hóa cho năm gì hay là nung nó bị sĩ thản số hóa cho nó yêu xin chỉ cho lúc trong mình nhập là sĩ thản cho hay là cho cái tin năng cho nhẹ là yêu homelessness nó cho trong mình nhập là bắt đầu nhiều quan cho và Enrique sĩ thản ta nhớ rồi regulatory service thì pay to guest thì all là yêu to và chỉ sang thì all là nó yêu Russell nhớ rồi Office of Police Conduct bị sĩ thản mình chỉ cho thì nhớ họ lúc trong Minneapolis Nroog Community Commission on Police Oversight này nếu hay dùng là trả tiền nếu hay dùng là trả tiền giờ là một kia họ lừa ba chuột nhất là họ này nếu dùng trả bây giờ bao trả bây giờ cái tàu trả nó thì Yolanda Russell Shita. Welcome Russell to the show. Russell, share with us who you are and what you do for the city of Minneapolis. Thì bây giờ Russell có nếu lần từ thế có xã hội nhau luôn trong Minneapolis này giờ là gì?
Thank you, Michael. Thank you for the opportunity to join today. Again, my name is Russell Fujisawa. I am currently the director of the Office of Police Conduct Review, which falls under the Department of Civil Rights. Our office is tasked with receiving and investigating all complaints of police misconduct that are made by members of the public, whether you're a resident of the City of Minneapolis or a broader area, or if you're just visiting and you happen to have an interaction. Through our work and our investigations, the Office of Police Conduct Review is really working to strengthen the accountability measures, increase transparency, as the division, as the city, and as the community all navigate two sets of mandated reforms, and one of which is through the Minnesota Department of Human Rights Settlement Agreement, and the other is through a pending consent decree at the federal level with the Department of Justice. I think it's always really important to note when we discuss these mandated reforms that these agreements sort of set the floor and establish a floor of reforms, not the ceiling. And I think for our office, what we're trying to do is really conduct the appropriate research to understand how other jurisdictions, other departments, other cities have navigated these mandated reforms, so that we can identify, what's best practice, what will be best used to serve our residents, our police force, and our communities. Nina kia wa chong bai go ka ta mo cha ku thiên ta ku be wa so Fujisawa thiên ya ku khi ka bao thiên ta na ku ya tu chu hu ni ro tie cha ke hi wa ke wa hua shi lu zhe ke tuan she hai chen no wa ja tên mình là ya tie mua ke phong hai chen no tu jing sự na thiên na ya che ku khi ka bao tie da na ku cha ke la ke lu ho lử che ya ba ro cha la me pe seng cha hai tu tu ni là mo tên mình kiểu chuột sa tu jing sự lo là ya tie ti ya tên mình là chi wa ya tie là mấy bé sinh lo là ya tie ni tua trở là tua trở trong tua nó là ya đi chẳng tới một tên mình đã chi chùa chùa cho tu chính sự nó chỉ cú ya tu sai chùa kia là một ta tao cá tao lựa cho họ nó kia ya tu này lo ya nó bé lo không cả nó kia nó ya chỉ cú kia cho cái bao lên tới họ chính chính sắp lời cái ya họ bây giờ là muốn chế cái lời thì cái chữ thì sai chùa cho nó luôn trong nó luôn rồi kia là một đôi tiền Minnesota Department of Rights là ya tiền cho cái ba hồ sĩ luôn nhá lúc sinh Minnesota nó kia là một đôi tiền là chạy là mua nhá rồi tiền trồng phu là chạy là đã tới là mua cho cái và hồ sĩ luôn rồi cho là mấy bé sinh xuân thọ thiên là gì còn là nó cũng yên tao ya trả bây giờ đồ một chữ sĩ thiên vì vì tiền luôn lỏng luôn cho con mày chạy thôi ya lại thiên chỉ hay nhá họ bên luôn trong lấy họ bên luôn rồi nó thì sĩ bây giờ một chắc là một sống xã tiền ule nó này luôn lăng luôn từ là lúc cháo họ là lúc lúc giò này luôn ra chạy luôn lồng bảo đi chả luôn xí đi chả thì sẽ bé cho nó bé giờ lồng đi chả bé giờ xí đi chả thì ở bắt đầu cho làm mấy bé sành nhau bé luôn trong nụ thì ở bắt đầu cho làm mấy bé sành thì cho tôi chính sự sau đó xí cái xuân thọ một cái mua cái và họ xí luôn rồi xuân sẽ từ này này ạ. Russell, help us understand, our listeners who are paying attention right now, help us understand about the commission and how it came into being. Russell có thảo một gì đó bây giờ này chỉ có tên là số cho nó thì lúc commission là người ta dùng cái giá thì thầu lúc chỉ cái người người ta chủ sĩ là mua này ya dùng cái giá thì là vì giá. Thank you. The Community Commission on Police Oversight, or the CCPO, is really a critical component of civilian police oversight. And it came into being at the end of 2022 when it was voted on and the new city, that portion of the city ordinance was established and voted on by City Council. At its core, the commission creates a public forum to ensure that we, as a city and as a community, are appropriately holding police accountable, improving policing operations, whether that be through policy recommendations, training recommendations, community engagement, et cetera. But really it is, and it serves to be a representative body, a volunteer body that represents the community and the needs and the experiences of the community as they relate to the police oversight process.
我哩那天还是那个我的路公买家有那种木质跟这个那个 CCPO 那嘛古看到那包的哎真的在给我了木质天天给完我是路着也都经是那嘛那帮着头像我怕那个 on 的我。luôn trong chia nó lâu tao nó một chỉ cha在给在chia nó因为的好 city council lo ya tu 我保证还的个mua在给只cha cũng mày chia nó là một ba cho tu chính sự lo còn là mua在给công ty cho lu re lu rồi luôn trong thì sẽ ôi nó này tu chính sự là yêu chỉ to sống qua là yêu chỉ to thì cái thì cái cỡ cho nó và yêu ba lu re lấy giá yêu ba giờ là mày bên xử lý giá yêu một cái công ty là mù ba lu re luôn trong lý giá là nãy giờ thì bây giờ rồi nó yêu cái volunteers ôi yêu thì một cái chỉ cho rong đó rồi lu re đó rồi giờ là mày bên xử thì là nãy giờ giờ họ nói yêu họ chuyển chính chấp rồi rồi bây giờ tôi chính sự cho lên cho tụ giờ là mù một cái công ty thì là mù ba lu re hoặc là họ lựa đó họ nữa. So right now, the city is recruiting. The city of Minneapolis is recruiting people to serve on this commission. Help us understand how many spots are available for people to apply for at this time. 但是呢，路中 Minneapolis 的当天，我主要能够绕那个好路 commission 呢，我的开掉好路里个人我谈得到。我的但是呢，要好呢，你莫说比较路中，我当然两位不成好都冇裝備誒，攞有冇巴鐵就好亂咯，有好冇比較路中有好省，但是咯。Yeah, thank you. There are currently 3 spots that are open, 3 vacancies we're trying to fill as quickly as possible. At the end of May, the current term for a number of commissioners will expire as well. So there will be in total 8 at the end of May that are open. And really, this is a critical opportunity to fill the vacancies right now so that we can staff the commission, hear the voice of the community, have them participate in the required responsibilities and recommendations and engagement of the committee. So to help us bridge the gap between now and May, but then also we're recruiting heavily for those 8 seats that will be up for and available at the end of May. 这个包还点还真的，我的 commission 也叫中我冷漠的是那 key 那样 key 了那包点，但是那 key 就别说要别路中那样，一别啥了木天，就那没别成我冷漠平时了也点啥了木要别 key 啊，对的努那了要我别的 commissioner 天那样就就头路之前都有了手那了就单超别点你要一段车了天了就单超别人车就要一路中那样诶。bây giờ thì chỉ sẽ tiệt bây giờ là một khu sinh na thia giờ là một giờ cho nên cho tụ cho là một trong bé kia thia là một và bé tụ thôi chứ trong nó lúc trong nó thia là giờ chị cũng vào thì chỉ sẽ hay tiệt là mấy bé sinh xuân cho giờ là muốn cho nên sĩ công tệ thia mỗi sinh trong cho nó tiệt bởi giờ là một tiệt một cái cho bé lúc học hiểu bé tập ban chơi thia là giờ chị khi cho nên bảo liên là nó thia ấy cũng vào thì chỉ sẽ tiệt nên giờ là một trong bé thia giờ là một trong bé kia thia tệ đây nó bây giờ cũng tệ ok là nó giờ. So Russell, you talked about what the commission is. Help us understand what do commissioners do? People who apply and are now sitting in the commission, what do they do? 嗰啲他們是做下啲 commission 要得住啦。他們是這啲要估冇做到好嘅，佢啲 commissioner 啦，有好料我估要做乜嘢啦，必須啦要啲做好料估做到佢要得住。So the commissioners have a number of responsibilities, all of which are explicitly outlined in the city ordinance in very robotic language. I think, for the purpose of, an everyday community member and understanding, these individuals have the ability and the authority to review police policies and provide recommendations to the city council, to the mayor, to the chief of police, as this citizen body. They also participate directly in the police misconduct review process as civilian panelists, and they make recommendations on individual cases of police misconduct to the chief of police. They also have the ability to contribute to the annual performance review of the chief of police. And they also have the ability to conduct community outreach events and activities
both with the Minneapolis Civil Rights Commission, as well as other bodies within the city and community to share knowledge about the work that they are doing, as the CCPO, but also more broadly as civil rights and other civil rights commissions as well. giờ cho có bóng thì cho lúc lúc họ lựa nó nhau họ lỡ khó cũng cả lỡ thì commissioner nó là mà giờ lúc lúc họ lựa nó giống như là chỉ là một thả chị ý giờ thì hay trở đi lựa chọn tông tử hiện sử giờ cái chuyện khi đó có bóng thì lúc trong bây giờ là một sai thiết chỉ ra đâu cho nên giờ là một tua tây đây đủ nó mà lỡ muốn ăn tao giờ đây đủ là giờ chỉ tao nó trở đi lựa chắc cũng mày chạy là tao mua mất chơi là mà là giờ chỉ tao là một sai chứ nó lúc tao chạy là một chỉ ra mua rồi tu chính sự của họ biết nói trong nó thì là cũng muốn chơi chơi rồi một tờ xua tờ chỉ gì cho trâu họ biết tu tuổi thơ mấy giờ nhớ họ biết nói trong nó thì cho từ tuổi thơ ở chữ cho tu chính sự là giờ thì tu chip nhớ cho họ biết nói trong nó thì là nãy giờ giờ cho nên nói giờ thì là tôi cho họ lựa nó nó chỉ là giờ trừ là giờ mua chơi chơi là muốn cho bé là mua giờ ít tu tuổi thơ là bên sinh nhớ họ biết nói trong diễn chỉ cho tu chính sự rồi tao là một sầu lúc còn mày chạy thế nào giờ chị cho nên nó lớn bên tao dàn tên nụ là một trò thì giờ sống sài thì sẽ giờ trò gì để cho nó túi chính sự lúc sầu còn mày chạy lo lấy giờ thì giờ là muốn cho tờ chỉ gì cho actually là tuần trong mấy người đâu lấy giờ thì tu chít bự lý nữa đó là cũng giống một cái chạy giờ là một trò lấy tờ chỉ hay thì bây giờ kia lúc còn cả đi cha bây giờ tờ ý lúc activity lo lấy giờ thì giờ cũng cả trong lúc rồi nó đi cha chỉ là dân cho tờ chỉ gì thì hay cho nó còn nó thì là cũng muốn tao giờ chuột cho nó còn civil rights lấy giờ thì cái văn hóa sư luôn cho bé lúc không cả tao thì là rất là cho CCPO đó thì này giờ chỉ muốn tao giờ để đây nữa là một công tiền cho đó nè. Russell, what have you heard commissioners say is the best part of being on the commission, so that people can get a sense of what to expect when they are in there? Có cho nhớ trợ lý con này có tổng nó cho và nên cho commissioner và tiếng nhớ họ lúc commissioner là cho và đây giờ là nhẹ chấp lời nhớ và cho họ lúc nhớ họ lúc commissioner nên họ dùng gì? Yeah, absolutely. And I think this is hugely important. And, at its core, helping to drive change in police and public safety culture here in Minneapolis and really use this as a model because the eyes are on the city of Minneapolis from across the country around public safety and police reform and use this as the example of how it should be done, right? It's also an opportunity to meet new people from across the city, right? Other commissioners, other city staff, members of the public. It's also a great opportunity to learn about how the city operates, right? You get a very unique behind the scenes look at how commissions work, how staff operates, how the city enterprise functions. You also get to hear multiple sides and perspectives of the story. And when we're talking about police and misconduct investigations and, the lived experience of officers and their trainings and, how that impacts individual citizens, right? And so just getting those different perspectives is really critical. I think you're also getting a really unique experience to be on a board and to help your career grow and do it in really a unique way at a really unique time that is critical to the growth and the progress of our city. Hoàn tàu giả thiên hay cho nó qua giả ta lò của nó lấy khoai thả lời tia lấy ấy tu là một water commissioner nhớ nó bé luôn trong nó mà cũng muốn tàu giả của chi sinh chấp lời do khỏi dùng chấp lời cho tới đây nữa nó thiên này cũng yon tàu giả của do thì cái yon muốn lồng bao cho cái chỉ ra cho nó là cho chạy cho nó là mấy bé sinh là cho cái chỉ có thì thông một cái policy là một hai thì cho cái chiếc thắng là thì cho cái tôi chính sự là đây nụ là do thì do họ cấu rong cái gì là một chỉ tra lúc là gì chỉ rong thì họ cấu rong cho lúc ra là do thì nên thông báo lúc tên là giờ là một chia là giờ một sống sai thì tôi chính sự này chỉ nhau ở cho lấy trả là thì tôi chính sự nhau luôn trong nó sửa cho này cái thì mua phải cái sau mỗi cái phật sĩ trâu để làm mấy bé sinh giờ rồi trả là giờ chị ta chỉ nói như này họ trong vi trả trâu cho nên của lấy tao là mù tuổi để chị để đấy nữa nó là của lấy giờ là mù muốn tao giờ trả của một chỗ chuột thiệt cũng là mù thiệt có những gì cho nên
sợ trên chẳng mua thiết ô hậu lử nhá rồi hậu bên luôn trong nó thì chùa thiết là ná giờ thì còn nó cứ dây kho thiết là mua đồ hay tia ô đi nó này cái dây tên này ô hậu lử nó là ô thầu giờ là mua chỉ cha ít trong cái chỉ thả nhá hậu lui dây lui rồi nó trong này già là mua cho họ tia thầu có giờ ít thôi là muốn cho chế chỉ cho tụi tôi chính sử đó là có giờ là muốn long ở ta tí xí giờ là tụi long ở tiêu lên là tụi tôi chính sử nữa luôn năng thầu tí rồi thầu sau nữa rồi trả thiên là nãy giờ thì muốn đâu giờ我có giờ là muốn sống xả cho nó ở đây nữa nó thiên thì ní giờ lưu dùng đi trả rồi có chỉ ta lên đó là cứ giờ ít khó dùng đi trả rồi có cái cái đây hay có lưu năng nhà bị xóa thiên cái cái tên nữa lấy cho thì có tên họ lựa có giờ là giá tận đây thiên này nè chị họ nói cứ giờ ấy họ trong ba vợ cho con thiên này đấy nhở. It looks like we maybe lost Michael, but I will say, if I have an opportunity, that I will encourage people to go out and take a look at the application. The positions are currently open for the ones that are immediately needing to be filled, as well as those that will be up in May. So please visit our website at www.minneapolismn.gov/boards, and you can find the application information there. Ở đây nó thiệt cũng khi cho cái này bảo hay tiệt cũng sao là một số ít là lúa thiệtแต่是nó kia chỉ bên khi lúa trong ngoài tiệt này trong bê tao là thiệt là nó giờ chỉ cho nên mới sao này thiệt này chị nên một bênเขา website www.minneapolismn.gov/boards nãy giờ anh đây là một trường về nhớ là hậu thiệt là nhớ là tiệt là một sai bên này tại sắp hàng nhớ là hậu thiệt này nãy giờ. Is there anything else that you would like to share with us? I just thank you for the opportunity to join you here. I think this is a really unique and really impactful opportunity to support the city, to support your community, and to drive forward the change that we need. The work that will be done now is foundational to driving that reform and that cultural change that we hope to follow for the next 5-10 years and beyond. It's really an opportunity to create that meaningful, sustainable change that will improve accountability and transparency in law enforcement practice, but also generally just in community culture here in Minneapolis and hopefully across the country as well. Nó thia cú cho sao ở chỗ đó都是好tiền đi tụi mỗi cú nó thiaเขาchỉ chính chấp lời nhá họ biết luôn trong nó mà cú sắc cái đó này bao nhiêu tiền ní giờ luôn dùng đi trả cho họ biết luôn trong nó còn là một số cho cái tận đây nó nhiều lòng bao biết luôn năng cho cái nhiều lòng bao lấy thì hay tu chính sự là luôn năng là họ lời nhưng họ biết luôn trong Minneapolis nó thia giờ thì cú cái đó này bao nhiêu tiền còn nó cứ giờ họ giờ lòng bao thì tu chính sự là luôn họ lời giờ đi trả chỉ dùng một cổ cho tận đây nó thiên là nãy giờ thì đâu giờ trả và bây giờ là một lồng bao luôn năng của ý tôi chỉnh sửa nhau bên luôn trong nói giờ rồi trả thiên nó có giờ luôn trong vi trả cho bên và bây giờ là một thì tôi chỉnh sửa này chỉ nhau là lúc lúc họ lấy ra chỉ là giờ thì thầu là qua thầu này là ra chạy và là mua chữ hiện tới giờ ra chỉ thiên là nãy giờ thì còn nó nhiều lồng bao bên lúc rẻ mua giờ là tôi chỉnh sửa là lúc họ lử lộ là giờ tiền là tới đây tới nụ chỉ họ bên luôn trong Minneapolis nó sư thì chỉ thông bờ luôn thì tên nào giờ nó muốn cho bên sống xã hay tiền chắc cái và họ chỉ luôn thì chắc cái và tiền tôi chính sự là tới đây nụ giờ đã chỉ thiên là nó chỉ còn nó giờ còn và bên kia sẽ trở lại tận đây thiên. Thank you all so much for your participation. Ở đây theo ở chỗ đó này sao đỡ thiên.发现这个的那 job 但非常是他在一老路我东路到 Russell 我鸟米或整比赛这边都用来边都block 了就和 connection 之中了哎呀鸟米个不正好过了nó cơ mấy cơ ta chỉ Russell ước tư mua cho là một sau khó last question đó là thiết ta chỉ mua đó chỉ là giá trị thẳng. Thank you. Russell, do you have any other
piece of information that you would like to share with our listener on air? Unfortunately, we have a little connection. The weather and the wind is so we have a little technical issue, but we're good. At least you are still here. So do you have anything else you want to add? I had just wrapped. I thank you, obviously, for the opportunity to join you here. And I was just saying, this is a really unique, really special opportunity as a member of the community to represent, your community, the community voice, the general community perspective as it relates to public safety reform, progress in policing, and improved community relationships and accountability. And I think because there are so many eyes on the city of Minneapolis, it is also really a critical time for us to get this right. And we really want the people to participate and to have some ownership of that experience, of that process, and of that change. And so I think this is a really special opportunity, and we want more people to know that it exists so that we can get the right people and the best people in these seats. 我哩那天把大贝的到那么大来天的是，好正经差不了呀，你要一路容易找着，要那没被生存套我，你要一度去生我了要塞天几扎，着你我你要到你路来一直一到说着你论中，到说到你都看还点你这个啥要来去，你估要一路容易找我，一月还点第能错能错度，通不了论点点那论这种论中没那不那天是路有叫你家路有。我用嚟假天路有只扎路在给cũng mấy cha giáo hồn trong mình nhập lý nó lý giả thiên là gì còn nó cũng có ít khó dùng thiên có lòng bảo là một chỗ ra cái dùng nhá họ biết lòng trong là thiên gì ní khó chỉnh chính chấp là bây giờ sai cho nên cho có dùng cho có do thiên lợi do tu chỉ ra khó dùng cho lý tận tây là gì còn nó cũng có ít khó bây giờ sai cả tới tôi nên chỉ nhớ là một tua thiên còn nếu một bình sự là một tua Thank you so much, Russell, for taking time off your busy schedule to be with us and help us understand the awesome opportunity with this commission. Definitely, we will continue to share with our community. And thank you to you and your team for always being out there serving all of the residents in the city of Minneapolis. Thank you so much for your time. Thank you. Chỉ tao đã cho được system nào mi theo cho được Russell theo bắt ta Enrique là sẽ tua theo mua cho Louis bắt ta phải chỉ thả cho thì cho nên cho nhẹ nhắc cái cho này cái sĩ ba chuột nhau luôn trong Minneapolis đi cha, và liền đó họ thì giờ nhau là họ luôn trong Minneapolis luôn commission là một sai sửa cho tu chính sự này họ mua chạy nhung đi cha cho ta xin cho nên chỉ cái tên cha tu mua giàu họ lose community commission on police oversight thì nên cho nên我做你整个边样做到那出包那题，cũng mua ở bên lò lúa chặt tới đó này họ thì hay cho cái đó你这个等于讲的，一向对龙中 Minneapolis 莫一路讲成了一种政府community connections conference， 这相当呢，相当要帮助路或阿里呢，地问题阿了要路完少要老等待呢，是要到好路完少要老等待呢，要路阿里问题一，要到好 Minneapolis Convention Center， 你要理解用我个多讲你要。ตัวชิกงจงลูกงจงเราอย่าพูดได้ตัวนี้สิกันเต็มจ่าสิก็ชิทัดเตอีกี่เนี่ยเลยก็ตัวกงเด้อต่อจุยให้เดี๋ยวลูกตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ว่ามึงตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงจ่าก็มัวลุ้นนู่จ้าว่านอกก็หหูปล่อยเดี๋ยวตู้จังสิปล่อยชัวร์ก็จะลุ้นนู่ก็มัวเลยจ่าเราตัวฐานเราเปี้ยมัวจ่าวันนอจืดเทียจ่าว่าเขาลุ้นยาวลุ้นตรงนี้เนี่ยเป็นอยู่ตัวมันลงก็ถ่ายอยู่มัวก็จะลุ้นจ่ามัวสีคอลุ้นตรงนี้เนี่ยเป็นไอ้ตัวมัวก็รู้ชัวร์ขี้ตัวมัว八次考论中 Minneapolis， 比如我数那不到着，比较你这个等于扎实了。当场呢，比如总理不满你有你二爬人，但是那对我差一爬到过的人来着，比如做你二爬的人能到路晚上到 Saturday， 头一登上咗了，也就登上咗，我真到不登上到呢，人家好 Minneapolis Convention Center 路好要好比呢，还领得到那有鸟子，招募比较是这不要到了，哎呀，的那多那啥多，那好去包，好的带那就。不都不都是懂得如要周一二八二下二一倍顺，周一二八二下二一倍顺。呀，你去报你啥 register， 别啥套个你 register， 你别的报点你中了家，你得去报 register， 糊都不了到，我都知道嘛 register 了到呢。还领导让你叫你，我自己个定了家，你叫你可都当到米都没有多了到的是，去还得多叫老师，要都乱中招，要都乱在乱，要到 college， 要到 high school 个家里，你莫当到路 vendor。
我nhau hậu city lo nhau đâu hậu lu mường Minneapolis lo nhau đâu hậu lu state lo sân đầu yếu tua nhau đâu hậu yếu tua kia thì là cho cái ba chùa trong lịch cha cho cái của ba mươi bị sinh trong lịch cha你有mua差了一波道路 vendor 多的好，叫更好，把脚那么不行，好伦敦 Minneapolis 了有多的好点，叫 neighborhood association 要伦敦 Minneapolis 我们下脚道路呢，讲的了就有多点，叫 city council 有多的好点，多偏你路注意，偏你做给你做单能，你做给我那个好户要伦敦 Minneapolis 偏的路呢，要路问题一路问少一了等等呢，头一，但是咱们做 plotting 大树，人要的好。Minneapolis Convention Center 呀，红好路好比那偏的都那叫牛子，可能好ที่อุทาเพโรเนี่ยเขาที่อ้อยลูกชาติตอนเนี่ยจีก็ต้องจ่ายที่ยังลุ้นตรง Minneapolis เขาลูก Department of Neighborhood and Community Relations Department เนาะเป็นมัวอีลูกห้องการเลยลูกจะว่าเขาหรือว่า Office of Immigrant and Refugee Affairs เขานำมาให้เจ้าที่ตัดสินเนาะนี่มันเต้าอยากจะชวนลูกให้เจ้าไปจะนั่งว่าตัวนี้ลูกที่จะมีการให้จะชิมวันต้องเต้าถือใจปอเราอยากจังต่อชิเต้าน้องเต้าปอตัดสินเนาะ用力的มันเต้าจังเต้าอยาก有些些人猜在一起做我都就是爱做草包了，就被末路红干咯，被末就奥都能我要好了要红干咯，แล้ว要偏呢呀，点你出生好的了，好多天顿几杯，要你去包了都是东湖的湖了，到周一二别二下二一别送吧，我能看不着了到，那弄到要好了那要好了，我不到了没被省市偏不到，个到到啊点，要用的家要ใจ的是呢，我还做 immigration 了呢。你用一家好伦敦 Minneapolis 那里，你要一路往中 Minneapolis 再到那边省，错度伦敦 Minneapolis 也伦敦路天拿土，这错度那边省只系点，个有这里路的桥干嘛多了，也个有那种路的桥喏，偏里头那叫我呢我知，比如你好比路红干喏，比如莫做给偏点，个做ใจ你好对了，比如点 know your rights，比如有偏多那点叫 volunteer lawyer 了叫 volunteer 叫。我鼓励超我了，我好里不到到你这个定的站呢，要好的，那才我现在胡啥动作到，比如从 Minneapolis 胡到北一了到，念到北一点呢点呢，啥他做 immigration 了，要的Office of Immigrant and Refugee Affairs，那他里头那叫牛子，北蒙古一了，做比如下了，他跟你说了，要多讲，比如我就那天讲你弄天，谁个要好的，我找到个路线路用。或者是人之间那个那种理念里头，我的这边甚至要的说要对啥帮子户的股都是从周一二八二下二一百顺，周一二八二下二一百顺，无论被我买过一生呀，你要论中生跑的是我好了找论中 Minneapolis，你要说你讲你这个定能查实了，星期多至少。